Check. Trái với suy nghĩ của rất nhiều người rằng là làm sáng tạo nội dung thì chỉ cần bật camera lên và nói chuyện rất là nhẹ nhàng, rất là dễ dàng, và mình đi đâu làm gì thì mình quay lại rất là đơn giản. Công việc làm sáng tạo nội dung là một công việc cực kỳ nhiều áp lực từ khán giả. Dù bạn có 10 followers hay là 100.000 hay là 1 triệu followers thì cái áp lực từ người xem, áp lực là người công chúng, áp lực từ giọng nói của mình hay là con chữ của mình lên cho khán giả là một cái áp lực rất là lớn. Và ngoài ra bạn còn phải chịu áp lực từ chính bản thân mình, cái mong muốn của mình để có cái sản phẩm tốt nhất, để hình ảnh của mình được đẹp nhất trước khán giả. Và từ đó nó dẫn đến rất nhiều cái vấn đề về tâm lý đối với những người làm sáng tạo. Vì vậy cho ngày hôm nay mình rất là vui khi được chính YouTube mời để chia sẻ với các bạn những cái bí quyết của mình để duy trì sức khỏe tinh thần, well-being, mental health cho những người làm sáng tạo. Những chia sẻ này theo mình không chỉ áp dụng được cho YouTube mà còn áp dụng được cho tất cả những bạn nào mà làm sáng tạo ở trên các nền tảng khác, và tất cả những ai mà đang làm công việc mà có áp lực từ bản thân và từ công chúng. Nếu mà nói có một cái lời khuyên nào lớn nhất, bao trùm nhất cho vấn đề sức khỏe tinh thần đối với những người làm sáng tạo thì lời khuyên của mình là phân định rõ ràng giữa cái mình có thể kiểm soát được và cái mình không thể kiểm soát được, và có chiến lược rõ ràng cho từng mảng một. Mình sẽ nói với các bạn cụ thể hơn. Thứ nhất, những cái gì mình có thể kiểm soát được thì mình sẽ phải kiểm soát. Đối với người làm sáng tạo thì bạn chỉ có thể kiểm soát được 2 thứ. Đấy là sản phẩm mình làm ra và bản thân mình. Sản phẩm mình làm ra có thể là video, blog, những cái gì mà bạn ra cái sản phẩm cho công chúng, đấy là cái bạn có thể kiểm soát được. Có 2 điều giúp cho bạn kiểm soát sản phẩm. Thứ nhất là bạn hãy cố gắng làm hết sức mình. Làm hết sức mình có nghĩa rằng là ở cái thời điểm đó, ở cái hoàn cảnh đó của bạn, ở cái năng lực của mình, ở cái khúc đó thì mình làm hết sức có thể để tạo ra cái sản phẩm tốt nhất ở trong con mắt của mình ở chính cái thời điểm đó. Nhưng tại sao cái này nó giúp cho mental health, cho sức khỏe tinh thần? Bởi vì nó giúp cho mình khi mình nhìn lại mình không có nhiều hối tiếc. Mình biết rằng là mình đã nỗ lực hết sức. Lời khuyên thứ hai về kiểm soát sản phẩm đấy là mình hãy cố gắng làm sao đấy để cái sản phẩm sáng tạo mình làm ra phải đúng với quy định của từng nền tảng. Tức là gì? Tức là mình sẽ không gặp phải những cái vấn đề mà sau này mình còn hồi hộp, mình đăng lên rồi mình bảo ôi chết rồi, không biết mình có bị vi phạm bản quyền hay không. Cái này mình có thể làm bằng cách rằng là mình tôn trọng những cái quy định của cái platform, của cái nền tảng mình đăng cái sản phẩm của mình lên. Ví dụ như ở trên YouTube thì mình hãy cố gắng là cái sản phẩm mình làm sáng tạo ra không gặp cái vấn đề về bản quyền. Bởi vì là YouTube đã có sẵn một cái thư viện âm nhạc và hiệu ứng âm thanh bạn có thể sử dụng. Còn nếu như bạn cảm thấy cái nguồn tài nguyên ở trên cái thư viện âm nhạc miễn phí của YouTube chưa đủ cho nhu cầu của mình thì mình có thể đầu tư một khoản chi phí nhỏ để trả những cái đơn vị thứ ba mà họ cung cấp âm nhạc có bản quyền cho mình. Cá nhân mình thì sử dụng Epidemic Sound. Điều mình thích nhất ở Epidemic Sound là hệ thống của nó rất là thông minh. Ví dụ như là bạn đã có tài khoản gắn với những cái kênh YouTube channel, ví dụ như kênh The Present Writer của mình và kênh Balance Witchy của mình, thì sau một thời gian sử dụng nhạc thì hệ thống sẽ tự cập nhật những cái bản nhạc mà họ dựa vào những cái lịch sử của mình để xem là mình thích cái bản nhạc nào và giới thiệu cho mình. Như vậy nó rất là tiết kiệm thời gian. Ở trong Epidemic Sound thì họ có rất nhiều nhạc, ví dụ có thể bạn chọn nhạc theo từng thể loại chẳng hạn, hoặc bạn có thể chọn theo mood, tức là theo cảm xúc. Ngoài ra một cái rất thú vị đấy là ở trên cái phần album cho những creator thì mình đã được Epidemic Sound mời để tạo một cái album, bởi vì họ rất là thích phần nhạc mình chọn trong kênh YouTube channel của mình. Điều này là mình rất là vui, và họ cho hình ảnh của mình lên, và cái album này hoàn toàn là miễn phí và mở cho cộng đồng. Do vậy nếu mà các bạn nào muốn nghe nhạc mà mình chọn, hoặc là các bạn nào làm creator mà muốn sử dụng cái nền nhạc này thì hoàn toàn có thể lên đây download. Tuân thủ những cái quy định của nền tảng nghe rất là khô cứng ấy, nhưng mà đối với mình nó có ý nghĩa rất là lớn đối với sức khỏe tinh thần. Bởi vì mình biết rằng là mình luôn luôn ở thấy đúng. Chẳng hạn như là sau này có ai kiện mình chẳng hạn, hay là cái hệ thống của YouTube không may nó báo cái bản quyền của mình bị sai chẳng hạn, thì mình luôn có thể dispute, mình luôn luôn có thể nói với YouTube là cái nội dung này của mình có bản quyền, nội dung này mình không làm sai. Do vậy là mình luôn luôn tự tin để mình đưa ra một cái sản phẩm nào đấy mà mình biết chắc là cái sản phẩm đấy có thể ở trên cái kênh của mình, ở trên cái nền tảng này được lâu dài.
Yếu tố thứ hai và cũng là yếu tố cuối cùng mà bạn có thể kiểm soát được chính là kiểm soát bản thân mình, kiểm soát sự kỳ vọng của mình và bản thân và về sản phẩm của mình, kiểm soát cái áp lực mình đưa ra cho chính mình. Ngay cả với một người làm sáng tạo bán thời gian như mình thì mình cũng cảm thấy cái áp lực rất là lớn từ công chúng và từ chính mình. Mỗi khi là mình bận, mình không có điều kiện mình ra video thường xuyên, mình thấy channel của mình có dấu hiệu đi xuống, hay là mọi người thường xuyên hỏi mình là tại sao chưa ra video và tại sao cái video này không có chất lượng như video trước, thì những cái nhận xét như vậy nó có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe tinh thần của mình. Khán giả đôi khi họ không hiểu là làm một cái video nó tốn nhiều thời gian đến như thế nào. Cái việc mà quay video chỉ là một thứ thôi, nhưng mà còn dựng video, còn làm hậu kỳ, làm thumbnail, làm hình ảnh. Một cái video đưa ra 10-15 phút có thể tốn đến hàng chục, thậm chí hàng trăm giờ để có một cái video. Nhưng mà vì là khán giả họ không có cái trải nghiệm là người đứng đằng sau ống kính, là người sản xuất ra một cái video, do vậy là đôi khi vô hình chung thôi, khán giả đưa ra cái áp lực và cái kỳ vọng không thực tế đối với người làm sáng tạo. Vậy làm sao để mình kiểm soát được cái phản ứng của bản thân mình? Thì theo mình là thứ nhất là bạn phải hiểu rằng là khán giả có cái con mắt nhìn khác và cái thực tế của bạn là khác. Cái thực tế của mình và người xem là hai cái thực tế mà đôi khi nó không song hành. Do vậy bản thân bạn là người duy nhất biết rằng là mình đã làm hết sức mình. Bạn nên nhớ rằng là bạn là người quan trọng nhất, bạn là người hiểu nhất cái quá trình của mình, bạn là người biết rõ hơn ai cả tại sao mình có những cái thiếu sót này và tại sao cái thực tế của mình khác với thực tế của khán giả. Do vậy để duy trì được sức khỏe tinh thần thì mình phải hiểu được cái ý nghĩa của cái điều đó và mình dành thời gian cho chính bản thân mình, dành thời gian cho mình để nghỉ ngơi, cho mình để trải nghiệm và cho mình để học hỏi cái mới. Do vậy là điều đầu tiên ấy, để mà kiểm soát và duy trì được cái sức khỏe tinh thần, đấy là mình biết được rằng là chỉ có hai điều mà người làm sáng tạo có thể kiểm soát được, đấy là sản phẩm và bản thân mình. Mình cần phải nhớ cái điều đấy, đừng nên cố gắng kiểm soát tất cả mọi thứ, bởi vì mình chỉ có thể kiểm soát được hai thứ đó mà thôi. Vậy đối với những thứ mà mình không thể kiểm soát được thì sao? Đối với những người làm sáng tạo, đặc biệt là trên YouTube, thì thứ mà bạn không thể kiểm soát được, thứ nhất là phản ứng của khán giả. Và thứ hai là cái mức độ thành công của sản phẩm của bạn, của video của bạn. Chẳng hạn như là bạn tạo ra một cái video mình nghĩ rằng là nó rất là hay, cái sản phẩm sáng tạo mà nó cực kỳ tuyệt vời trong các mắt của mình. Thế nhưng mà phản ứng của khán giả thì có thể hoàn toàn khác, ví dụ họ có thể không thích cái sản phẩm đấy chẳng hạn. Cái thứ hai là cái mức độ thành công của một cái sản phẩm, mức độ thành công của một cái video đối với YouTuber chẳng hạn. Ví dụ như có những cái video nó rất là hay và thậm chí là khán giả công nhận là cái video rất là tốt, nhưng mà một cái video có thành công hay không ấy, nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Ví dụ như là cái thumbnail của cái video, cái title nó có bắt mắt không để người xem click vào không, hay là cái topic, cái chủ đề của video đấy nó có thể là rất là tốt với một lượng khán giả nhỏ, họ rất là quan tâm, nhưng mà chưa chắc nó đã thu hút được khán giả đại chúng. Do vậy là nếu bạn chỉ nhìn vào con số thì bạn sẽ thấy rằng là có những cái video rất là tốt ấy, nhưng mà nó lại không có nhiều tỷ suất người xem, hoặc là người xem không xem được kéo dài. Đây là cái điều mà mình không thể nào mình kiểm soát được. Đối với những thứ mà mình không thể kiểm soát được ấy, thì mình chỉ có thể theo dõi và mình thúc đẩy để giảm bớt những cái căng thẳng và lo lắng cho mình. Thì đây là một số cái lời khuyên của mình. Lời khuyên đầu tiên của mình là luôn trao đổi thẳng thắn, chân thành và minh bạch đối với người xem. Thực ra mình nghĩ rằng là một trong số những cái điều mà nó gây ra áp lực tâm lý lớn nhất đối với người làm sáng tạo là bạn luôn luôn phải sợ hãi rằng là không biết là người ta biết cái điều này thì người ta sẽ nghĩ thế nào, khán giả có phản ứng thế nào ấy. Trong suốt những cái năm mà làm sáng tạo, viết blog, làm YouTube, làm podcast, mình có rất nhiều cái băn khoăn và trăn trở như thế. Thế nhưng mà cái điều làm cho mình nhận ra là thay vì mình chỉ nghĩ ở trong đầu của mình chỉ lo lắng mất ăn mất ngủ, tại sao mình không nói thẳng với khán giả của mình? Mình làm một cái video hoặc là mình làm một cái podcast hoặc là một cái bài post ở trên Facebook, Instagram hoặc là trên cái community post của YouTube, mình nói rằng là chẳng hạn như thời gian này mình không ra video mới bởi vì là mình đang có rất nhiều vấn đề về sức khỏe tinh thần hay là vấn đề trong gia đình của mình không có khả năng và không có tâm trí để mình ra video mới chẳng hạn. Tại sao? Bởi vì là khán giả khi mà họ nghe mình ấy, dù họ có đồng ý với mình hay là không và họ có đưa ra lời khuyên thế nào hay không ấy, thì khi mà mình nói ra cái suy nghĩ của mình, nói ra cái vấn đề của mình ấy, thì mình cũng sẽ trút được cái nỗi lo đấy, trút được cái lo âu đấy. Cái hành trình của mình đối với bản thân mình và hành trình làm sáng tạo khiến cho mình nhận ra rằng là cuộc sống có rất nhiều người tốt, có rất nhiều người thấu hiểu, và nếu là một người follower chân chính, một người fan chân chính ấy, thì họ rất là hiểu mình và hiểu cái trăn trở của mình, cả cái xấu, cả tốt,
cái tích cực, cái tiêu cực. Lời khuyên thứ hai của mình sẽ chạm đến một cái mặt mà mình nghĩ rằng là rất nhiều các bạn làm sáng tạo nội dung ở trên YouTube lo lắng. Đấy là những cái comment tiêu cực. Thực ra thì đối với comment tiêu cực ấy, thì có những cái comment thì mình xếp vào cái dạng như là những cái lời góp ý có tính xây dựng ấy, thì mình sẽ luôn luôn giữ lại và mình sẽ cố gắng mình trao đổi với các bạn để các bạn hiểu hơn tại sao mình lại làm cái này, tại sao cái nội dung của mình lại thế kia. Thì mình luôn luôn có thể comment vào đấy, mình nói rằng là bạn có thể xem thêm nội dung này của mình này, hoặc là mình giải thích rõ ý hơn cho các bạn ở trong phần comment. Thì đấy là phản ứng đầu tiên của mình đối với những comment mà nó hơi tiêu cực một chút nhưng mà mang tính xây dựng. Còn cái loại thứ hai là cái comment mà chắc chắn là người ta viết ra là chỉ để hạ mình xuống. Ví dụ như là có lời lẽ tục tĩu này, hay là có cái lời lẽ mà xuyên tạc toàn bộ những cái ý tưởng của mình, hoặc là những cái công kích cá nhân. Ví dụ như cái nội dung nó không hề liên quan đến cái video bạn làm nhưng mà họ cố tình họ moi ra, tạo ra cái drama ở trong cái phần comment đấy. Thì đấy là những cái comment mình nghĩ rằng là bạn hoàn toàn có thể filter, tức là mình đặt những cái cụm ở trong YouTube thì nó có cái phần mình có thể kiểm soát được cái comment ấy. Thì ví dụ mình đặt là những cái từ tục tĩu chẳng hạn, hay là mình đặt những cái từ mà mình nghĩ là nó mang cái ý nghĩa xấu ấy, thì khi mà comment nó đăng lên ấy thì những cái comment đấy lập tức sẽ bị ẩn đi bởi YouTube. Có rất nhiều người có thể nói rằng là cái ẩn đi, xóa đi những cái comment tiêu cực chính là mình hèn, mình không đối diện với những haters. Mình không đồng ý cái điều đó. Bởi vì nếu mà mình lúc nào mình cũng dành thời gian để mình cãi nhau với những cái người đưa ra những comment tiêu cực tục tĩu như thế thì nó rất là ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần của mình. Tại sao? Bởi vì là họ đứng đằng sau cái màn hình máy tính, không ai biết họ là ai, họ có thể nói gì cũng được. Ở trên mạng thì đâu biết đó là ai, do vậy là họ hoàn toàn có thể dành thời gian để họ công kích bạn. Thay vì dành thời gian mình phải cãi nhau, chửi nhau ở trên mạng thì mình hãy dành thời gian cho chính mình, dành thời gian để sáng tạo ra những sản phẩm tốt hơn, dành thời gian để nuôi dưỡng những cái khán giả mà họ yêu quý cái nội dung của mình hơn, thay vì mình phải cãi nhau với những cái người mà chắc chắn cái nội dung của họ chỉ để kéo mình xuống. Một cái điều nữa bạn có thể làm mà mình nghĩ rằng là rất là tốt cho sức khỏe tinh thần đối với những người làm sáng tạo, đó là bạn có thể cho thêm quyền làm monitor cái phần comment. Tức là những cái người có thể điều phối comment, những cái comment nào mà như mình đã nói tục tĩu, tiêu cực, hạ bệ cá nhân thì mình có thể cho quyền người đấy để người ta lọc trước cho mình, người ta xóa đi, người ta ẩn đi trước khi mình nhìn thấy cái comment đấy. Cái này bạn có thể làm có nhiều cách, hoặc là bạn có thể tìm những bạn khán giả trung thành của mình, bạn upgrade người ta làm monitor, hoặc là mình có thể có team member, những cái ai mà quan tâm với nội dung của mình hay là thành viên của team của bạn, bạn có thể add thêm vào để kiểm soát cái nội dung comment tốt hơn. Mình thấy cái phần này là rất là tốt, bởi vì thứ nhất là như mình nói, kiểm soát được cái sức khỏe tinh thần của mình không bị người ta áp lực, người ta ảnh hưởng. Mình có thể đọc comment một cách an nhiên hơn, mình đọc những comment mà nó không có cái mức độ hạ bệ như vậy. Và thứ hai nữa là nó sẽ giúp cho mình tập trung tốt hơn vào những cái câu hỏi, tập trung tốt hơn vào cái nội dung mà người ta cần câu trả lời của mình. Và chính cái việc mà mình thanh lọc cái phần comment ở dưới video hoặc là ở bất kỳ cái nền tảng nào ấy, nó cũng giúp cho cái cộng đồng của mình nó được tốt hơn. Bởi vì bạn tạo ra những cái nội dung, cái content tích cực, bạn cũng muốn rằng là khán giả của mình vào nội dung của mình, họ cảm thấy tích cực, họ cảm thấy truyền cảm hứng, họ cảm thấy yêu đời hơn. Do vậy việc làm này bạn không chỉ bảo vệ được cái sức khỏe tinh thần của mình mà còn bảo vệ sức khỏe tinh thần của chính người xem của mình, các bạn khán giả trung thành của mình, để cho mình có một cái cộng đồng thực sự là trong sạch, thực sự là tích cực như đúng trong kỳ vọng của mình. Lời khuyên thứ ba của mình liên quan đến con số. Nếu mà bạn làm nội dung, đặc biệt là nội dung ở trên YouTube, thì các bạn cũng biết rằng là YouTube có cái data, có cái số liệu rất là cụ thể để cho người làm sáng tạo người ta biết được ngay là cái video này perform như thế nào ở 1 hay 10 chẳng hạn, hay là cái video này bao nhiêu người xem, người ta xem nhiều nhất đến cái phút nào rồi người ta không xem nữa này. Thì những cái con số này nó cũng giúp cho mình hiểu được kênh của mình đang hoạt động thế nào và làm sao để mình có thể rút kinh nghiệm, mình tạo ra những cái video tốt hơn. Thế nhưng cái điều quan trọng để bảo vệ cho sức khỏe tinh thần là bạn không nên quá ám ảnh với những con số này. Bản thân mình, trước đây mình làm công việc data analyst, tức là chuyên viên phân tích dữ liệu. Mình rất là nhạy cảm với con số và mình hiểu cái tầm quan trọng con số. Nhưng mỗi khi con số nó gắn với cái gì đấy mà nó ý nghĩa cảm xúc, ví dụ như là bạn bỏ hết tâm trí, bạn bỏ hết gan ruột ra để bạn làm một cái video, thì bạn thấy rằng cái video nó không thành công thì nó ảnh hưởng rất lớn đến với bạn. Và đặc biệt hơn nữa, nếu mà bạn làm cái nội dung mà nó liên quan đến cá nhân, ví dụ như là content của mình là mình chia sẻ cái kinh nghiệm trải nghiệm cá nhân, thì mình lại càng cảm thấy là mình có cái cảm xúc nó lớn hơn, có cái sự gắn bó cái video của mình nó nhiều hơn. Do vậy khi mình nhìn vào con số, nó không chỉ có nghĩa rằng ví dụ như là cái video này chỉ xếp hạng 10/10, tức là hạng best,
của cái bảng xếp hạng. Thì mình nhìn mình không nghĩ rằng là con số này có nghĩa là cái video này không tốt, mà mình có thể mình nhìn và mình nghĩ rằng mình không tốt, cái chia sẻ của mình không tốt, cái trải nghiệm của mình không tốt, khán giả không yêu mình, khán giả không thích mình nữa. Thì đấy là cái điều mình thấy rằng là rất nhiều bạn làm content, bao gồm cả mình. Thời gian đầu mình cảm thấy rằng là những con số nó ảnh hưởng rất là lớn đến sức khỏe tinh thần của mình. Nên do vậy là cá nhân mình nhá, mình chỉ xem cái số liệu đấy ngay sau khi mình up video. Ví dụ như mình xem mình thấy video mình mới up, mình thấy rằng là ok, thì suất người xem như thế này, mọi người có phản ứng thế này đối với video. Lần thứ hai mình xem là cuối tháng, mình xem là ok, xem xét trong 30 ngày gần nhất thì cái video của mình, cái tháng này toàn bộ cái kênh của mình như thế nào. Và mình cố gắng mình xem nó dưới góc độ của một chuyên viên phân tích dữ liệu, mình xem nó với góc độ là mình không có nhiều cảm xúc. Do vậy là mình sử dụng cái data, mình sử dụng cái số liệu một cách thông minh, thay vì mình ám ảnh với nó thì sẽ bớt được rất là nhiều áp lực, bớt rất nhiều cái vấn đề về sức khỏe tinh thần đối với người làm sáng tạo. Nếu có một cái lời khuyên cuối cùng nào để duy trì sức khỏe tinh thần đối với những người làm sáng tạo thì lời khuyên của mình chỉ là have fun with it. Tìm lại cái niềm vui trong việc làm sáng tạo. Bởi vì mình tin chắc là tất cả những cái bạn mà đã làm nội dung ở trên mạng xã hội, dù bất kỳ nền tảng nào, các bạn bắt đầu chắc chắn là vì các bạn cảm thấy cái niềm vui ở trong đấy. Lượt xem, lượt view, vân vân, nó chỉ là một phần của cái lý do thôi. Chắc chắn là bạn có một cái lý do nào lớn hơn thế. Chắc chắn là bạn cảm thấy cái việc làm nội dung nó có cái gì đấy nó khiến cho mình hứng khởi bên trong mình mới làm. Nên do vậy mình cảm thấy rằng là nếu mình đi một chặng đường rất là dài, ví dụ như bản thân mình thì mình làm blog được khoảng độ 6-7 năm rồi, và mình làm YouTube được khoảng độ gần 2 năm rồi, thì mình cảm thấy rằng là đôi khi mình đi một chặng đường dài thế thì mình quên mất cái niềm vui ban đầu của mình. Mình bị bầm dập nhiều quá nên mình quên mất là khi mình còn lành lặn thì mình nghĩ như thế nào. Đôi khi mình quay lại cái trong trẻo ban đầu, mình quay lại với cái lý do ban đầu tại sao mình làm cái này. Mình sáng tạo chỉ vì mình muốn sáng tạo chỉ vì mình muốn have fun thôi, mình chỉ muốn có niềm vui thôi, thì nó sẽ giảm bớt rất là nhiều cái stress, cái áp lực lên đôi vai của mình khi mình làm nội dung sáng tạo. Mình hy vọng là những cái chia sẻ vừa rồi giúp ích được cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trên kênh YouTube The Present Writer trong thời gian tới.